Chào các bạn. Hôm nay mình nhận cái con Asus nha các bạn. Asus A42F. Asus A42F là tình trạng của nó là không kích được nguồn nha các bạn. Đây, bây giờ mình sẽ tiến hành cắm nguồn. Rồi, mình sẽ để cái đồng hồ cấp dòng này nha các bạn. Rồi. Bây giờ mình sẽ cắm nguồn. Rồi các bạn quan sát đồng hồ cấp dòng nha. Có ăn dòng ha các bạn, có ăn dòng rồi mắt. Không kích nguồn được. Ok. Đồng hồ dòng là ME này không nhảy nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành tháo máy và kiểm tra sửa chữa nha các bạn.
Rồi sau khi mình hấp xong cái chip nam nha các bạn, mình xử lý xong cái con chip nam này trên máy đóng chip, thì bây giờ bắt đầu mình sẽ vệ sinh. Mình sẽ vệ sinh và ráp vào xem máy có kích nguồn được hay không nha các bạn. Ok các bạn. Rồi ok, bây giờ bắt đầu mình sẽ ráp RAM CPU và bắt đầu mình sẽ gắn vào màn hình xem máy có xuất hình không nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ gắn màn hình nha các bạn, để xem máy có xuất hình hay không. Rồi đây mình sẽ gắn vào màn hình nha các bạn. Đây mình sẽ gắn vào màn hình nha. Ok nha, để mình xem coi máy có xuất hình hay không. Rồi bắt đầu mình sẽ cắm nguồn. Rồi ok, như vậy là máy đã xuất hình nha các bạn. Như vậy là nguyên nhân ở cái con này là do chip nam nha các bạn. Sau khi mình xử lý chip nam thì máy đã xuất hình. Rồi ok, như vậy mình sẽ kết thúc video mình tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chào các bạn.